We're going on the record. The time is 10:41 a.m. When you visited the Phổ Quang Pagoda in 2004, did you come just one time? Khi mà thầy đến thăm chùa Phổ Quang vào năm 2004, có phải là thầy chỉ đến có một lần không thôi? Trước đó Phổ Quang tổ chức đạo thường niên thầy cũng có đến lần, nhưng mà không nhớ năm. No, before that Phổ Quang, when Phổ Quang have festival ceremonies, I did come. In 2004? Năm 2004 à? Không, trước đó. No, before that. Okay. Trước đó có tới dự đại hội của giáo hội. For the conference of Congress. When the Congress asked you to come to the Phổ Quang Pagoda because of the conflict with the Venerable Thích Trí Lãng, did you come to the Phổ Quang Pagoda or Utah more than once? Khi mà giáo hội cử thầy về chùa Phổ Quang vì những vấn đề rắc rối chùa Phổ Quang đó, về Utah, thì thầy có phải là thầy đi hơn một lần hay là chỉ đi một lần thôi? Không, một lần đó. Giáo hội con cử đi con lần đó. Just one time. While you were here in Utah, that is, do you recall going to an individual by the name of Đạo Trang's home for a meeting? Đạo Tràng. Đạo Tràng, T-H-A-O. Space T-R-A-N. A-N, yeah. Đạo Tràng. Khi mà thầy đến Utah đó thì thầy có nhớ là thầy có đến nhà của một người là Đạo Tràng để mà họp. Thầy hay kêu là pháp danh là Thiện Xuân, cho phải không biết. I only call people by their Buddhist name, Thiện Xuân, T-H-I-E-N space X-U-A-N. Và thầy nghĩ nhà ông đó. And I think that's him. Did you go to his house while you were here in 2004? Thầy có đến nhà của ông ấy khi mà thầy đến Utah này trong năm 2004 hay không? Đó, thầy đến 2004 là đến ông đó. Yes, I went to his house in 2004. Do you recall Mr. Hoa Vo being present at that meeting? Thầy có nhớ là ông Hoa Võ cũng có mặt ở trong cái buổi họp đó hay không? Có nhớ. Yes. Was the Venerable, well, I'm not sure if he's a Venerable, I think he is, Nguyen Lai, was he also there? Và tôi không biết là có phải là Hòa Thượng hay không, thì Hòa Thượng Nguyên Lai có mặt ở đó hay không? Đúng, tức là thầy xung phong đi với thầy, hai người. Yes, he volunteered to go with me, both of us. When you were here in 2004, did you actually stay at Đạo Tràng? Or I'm sorry, I'm not sure what the Buddhist name was, but did you stay at his house? Khi mà thầy đến đây năm 2004 thì ở nhà ông Đạo Tràng đó, tôi xin lỗi là tôi không có biết cái pháp danh của ông, thì thầy có trú ngụ tại đó hay không? Trú ngụ đó rồi ngày sau làm việc xong còn ăn vị Phật cho nhà của ông nữa. Yes, I stayed there and then take care of the Buddhist, the Dharma needs, and then I had the ceremony for his Buddha statue also, for the altar at his house also. Well, you were in the meeting with Nguyen Lai at Đạo Trang's home, the meeting at which Hoa Vo was present. I'll let you translate that part so far. Thầy có nhớ là trong cái cuộc họp ở nhà của cái ông Thảo đó, rồi có thầy Nguyên Lai và cũng có cả ông Hòa Võ. Do you recall placing a phone call to the Venerable Thích Viên Ly? Thầy có nhớ là lúc đó thầy có điện thoại cho Hòa Thượng Thích Viên Lý regarding the situation at Phổ Quang? Về cái vấn đề của Phổ Quang hay không? Không, điện thoại lúc nào? Điện thoại trong lúc thầy qua đó hay sao? No, the phone call when I was here. Yes, when you were here at Đạo Trang's home. Dạ, khi mà thầy ở đây, ở nhà của ông Thảo Trần. Không? No. Không nhớ. I don't remember. Do you recall ever speaking with, either by phone or in person, with the Venerable Thích Viên Ly regarding
the Venerable Thich Chan Lak abusing his position at the Phổ Quang Pagoda? Thầy có nhớ là thầy có nói chuyện với lại Hòa thượng Thích Biên Lý về cái vấn đề mà thầy Thích Chánh Lạc đã lạm dụng cái quyền của mình ở chùa Phổ Quang hay không? Không, mà nói lúc nào mới được. When? In 2004, when you were here for the problem at the Phổ Quang Pagoda. Năm 2004 khi mà thầy có mặt ở đây là vì những cái vấn đề rắc rối ở Phổ Quang đó. Nhưng mà tôi không có gọi phone cho thầy Biên Lý. I did not make a phone call to Venerable Biên Lý. I don't remember. You don't remember or you didn't do it? Thầy không nhớ hay là thầy không có gọi? Không nhớ là cũng không có gọi nữa đó. I don't remember and I didn't call. If you don't remember, how do you know you didn't call? Nếu mà thầy không nhớ, sao thầy biết là thầy không có gọi? Thật tôi không nhớ mà. I don't remember. Nhưng mà tôi chỉ nhớ chính xác là ở nhà Nguyên Thạ ông Thiện Xuân, rồi có tụng kinh ăn vị Phật, có thầy Nguyên Lai, và ngày sau thầy Nguyên Lai bị xíu nữa. Những cái chuyện đó. What I remember exactly was we stayed at Thiện Xuân and I blessed his altar and then with Venerable Nguyên Lai, and the next day Nguyên Lai passed out. Do you recall saying to members of the local congregation that the Congress held title to the pagoda in spirit? Thầy có nhớ, thầy có nhớ là thầy có nói với lại Phật tử địa phương là giáo hội giữ chủ quyền của chùa Phổ Quang chỉ trên mặt tinh thần mà thôi. Or spiritual title only? Hoặc là chỉ để lãnh đạo tinh thần mà thôi. Không. No. Neither one of those? Bởi vì tôi biết năm 2000 là cái cơ sở Phổ Quang đã hiến cúng cho giáo hội, cái tài sản đã hiến cúng giáo hội rồi. Because I know that in 2000 the property of Phổ Quang was donated to the Congress. How do you know that? Sao mà thầy biết? Bởi vì tôi là thành viên giáo hội, thì khi giáo hội nhận rồi thì cũng cho chúng tôi biết thôi. Because I'm a member of the management council of the Congress, so when the Congress received a donation, of course I know about it. Earlier, didn't you tell me that you only heard from other people about it? Hồi nãy, có phải là thầy có nói là thầy biết về chuyện đó là tại vì thầy nghe nói không? Nghe người khác nói. Biết về chuyện gì mới được. Know about what? What you talking about? We were talking about the donation of the Phổ Quang Pagoda to the Congress. Earlier, didn't you say that you had only heard about it and you didn't have any personal knowledge about it? Objection, argumentative, misstates prior testimony. Là nói về cái chuyện hiến cúng chùa Phổ Quang cho giáo hội. Thì hồi nãy đó trước đây thì thầy có nói đó là thầy không có biết chính xác, thầy không có đích thân, thầy không biết. Không dự chứ không phải là không biết, hai cái khác nhau. I was not. Tức là không dự cái lễ hiến cúng. I was not at the ceremony. It's a different story. Not that I didn't know about it. Mà thầy chỉ I continue the translation. Mà thầy chỉ nghe người khác nói, là thầy nghe mấy thầy khác nói. Là thầy biết vì thầy nghe mấy cái người thầy khác nói. Vâng. Yes. So you don't recall ever making any statement to members of the Phổ Quang Pagoda, the local congregation in 2004, that the Congress only held spiritual title to the pagoda? Asked and answered. Như vậy là thầy không có nhớ là thầy có nói với lại Phật tử địa phương hay là giáo hội Phật giáo tại địa phương, hội Phật giáo tại địa phương
là giáo hội chỉ có giữ chủ quyền trên mặt tinh thần mà thôi. Thầy không có nói à? Không. No. You indicated just a moment ago that you were on the management council of the Congress. Is that correct? Hồi nãy đó thì thầy có nói là thầy ở trong ban điều hành của giáo hội, có đúng không? Không. Không phải ban điều hành, cái hội đồng điều hành khác. Còn tôi là một trong cái tổng vụ của cái hội đồng điều hành. Và tôi cũng là nghĩa là thành viên mà gọi là giáo phẩm, tức là trong giáo hội. No, I'm not on the management council, but I'm a member of the ranking monastic council, and I oversee a committee of the council. In the year 2000, when the Phổ Quang Pagoda was transferred to the Congress, what was your position with the Congress at that time? Vào năm 2000 khi mà chùa Phổ Quang được chuyển giao cho giáo hội, thì cái chức vụ của thầy trong giáo hội vào lúc đó là gì? Tổng vụ trưởng, tổng vụ từ thiện xã hội. Chief of Charity Committee. A few minutes ago, you said you were a member of the management council, and that's how you knew about the donation of the Phổ Quang Pagoda. Is that true or not? Nhưng mà trước đây đó, hồi nãy thầy có nói đó, là thầy ở trong cái cũng là ở trong ban lãnh đạo của giáo hội, thành thử ra thầy biết. Như vậy cái đó có đúng hay không? Là sao? What do you mean? Thầy không hiểu. I'm trying to understand what you meant. Tôi chỉ cố gắng hiểu cái điều thầy nói thôi. Thầy cũng không hiểu sao. Nói thầy không hiểu sao. I don't even understand what. Did you say that just a few minutes ago, did you say that you were a member of the management council and that's how you knew that the Phổ Quang Pagoda had been transferred to the Congress? Vài phút trước, có phải là thầy nói là thầy cũng là cái thành viên? Không trước. Thầy cũng là cái người trong ban điều hành của giáo hội, vì thế mà thầy biết hay không? Cái ban điều hành nó khác, còn cái là cái hội đồng giáo phẩm nó khác. The management council is different, and the ranking monastic council is different. Okay, so who's the management council? Actually, let's strike that. Are you or were you ever on the management council? Thì thầy có bao giờ ở trong cái ban điều hành hay không? Của giáo hội hay không? Thầy nói, cái ban điều hành là cái hội đồng điều hành nó là khác. Hội đồng điều hành là khác. The management council is different. Còn cái hội đồng giáo phẩm tức là coi như là những vị mà tôn túc á, thì coi như lãnh đạo lớn ở trong cái giáo hội đó. The ranking monastic council is different, and those are ranking venerables oversee the Congress. But just a second. Is there a translation problem? I found that on the Congress website. If I can go onto the internet, Yeah, I but can that's show not you. what you're supposed to be doing. Just No, translate no. what he says. So I think Yes, she's, that's what he okay, said. But I don't know why you're on the website. That's why There's no website here, Okay. so that everything will be Okay, so easy for everybody to Okay, understand. so what's the translation problem? It's not your problem mà bởi vì cái chữ thầy Yeah. nghĩ là thầy confuse cái chữ ban điều hành với hội đồng điều hành. Thực sự ban điều hành cũng là hội đồng điều hành. It's just that he's confused. Hiểu ý cái này. Yes. I know that he's confused about the council management, and there's two terms in Vietnamese, so that's why. Yeah. So is it a translation issue, or is she trying to help the witness to understand what's what? She Oh said no, it's a she just translation tried problem. to help, not to help the witness, she just explained why he's confused. Translation problem. Yes or no? Is it because there was a translation problem?
Yes. Okay. So we use what he understands, and if I use what he understands, it will be, even if it's not correct. Okay. All right. It was about the management council. Yeah, so my question was, were you ever on the management council? Cái câu hỏi của tôi là thầy có bao giờ ở trong hội đồng điều hành không? Yes or no question? Dạ, chỉ có hay không thôi. Thôi, no. No. Okay. Does the management council have any responsibility with regard to the Phổ Quang Pagoda when they owned it? Hội đồng điều hành đó có quyền gì đối với chùa Phổ Quang Compound. khi mà họ được nhận, họ là được chủ quyền của Phổ Quang hay không? Tức là hội đồng điều hành, cô nói lại đi. The management council, would you repeat the question? Did the management council have any responsibility with regard to the Phổ Quang Pagoda while the Congress owned it? Hội đồng điều hành có trách nhiệm Same gì objection. với chùa Phổ Quang không? Hay trong khi mà giáo hội đó có chủ quyền đối với Phổ Quang thì hội đồng điều hành có trách nhiệm gì với Phổ Quang hay không? Hội đồng điều hành tức là thay thế giáo hội, cho nên khi mà cái cơ sở trở về giáo hội thì hội đồng có bổn phận phải chăm sóc coi ngó vấn đề chư tăng hoặc vấn đề diễn giảng, tất cả mọi cái sinh hoạt của chùa Phổ Quang hội đồng điều hành phải biết hết. Because when the Phổ Quang is donated to the Congress, the Management Council has the responsibility to oversee all the activities at Phổ Quang, including spiritual leadership, all the activities. That's the Management Council's responsibility. Who was on the management council from 2000 until 2008? Những thành viên trong hội đồng điều hành đó từ năm 2000 đến 2008 gồm những vị nào? Thầy kể ra thôi. Hòa thượng Thích Hộ Giác là chủ tịch hội đồng điều hành. Thượng tọa Thích Viên Lý. The most venerable Thích Hộ Giác, THICH space HO space GIAC, the president of the council. Thượng tọa Thích Viên Lý. Thích Viên Lý. And venerable Thích Viên Lý, THICH space VIN space LY. Tổng thư ký. Chức vụ là tổng thư ký. Yes, and his position is the general secretary. Sao muốn nói thêm nữa hả? Do you want me to continue? Are there other members of the management council? Còn những thành viên khác trong hội đồng điều hành hay không? Còn chứ, thành viên chẳng như thầy là tổng vụ trưởng tổng vụ từ thiện xã hội nè. Yes, just like me. I'm the chief of charity committee. Thượng tọa Thích Viên Thông là phó tổng thư ký hội đồng điều hành. And venerable Thích Viên Thông, THICH space VIEN space THONG, is the deputy general secretary of the council. Thượng tọa Thích Giác Đẳng. Thích Giác Đẳng. Giác Đẳng. And venerable Thích Giác Đẳng, THICH space GIAC space DANG. Let me actually just stop you right there. I don't need to go through an entire list of who's on it. But you don't believe you were ever on the management council? Misstates prior testimony. Như vậy đó là tôi không cần thầy kể tất cả danh sách của các vị.
Nhưng mà tôi chỉ muốn hỏi như vậy là thầy nói là thầy không có bao giờ ở trong hội đồng điều hành cả sao? Tức là cái chức mà chức chẳng này là tổng chủ tịch, phó chủ tịch và tổng thư ký thì tôi không có cái chức đó. Nhưng mà các tổng vụ thì tôi là tổng vụ trưởng từ thiện xã hội. I'm talking about I'm not the chairman or the president of the council or deputy chairman, deputy president of the council or general secretary, but I'm the chief of a committee. Okay, I haven't asked if you were any of those titles. I just asked, are you on the management council or have you ever been on the council? Tôi không có hỏi là cái chức vụ. Tôi chỉ hỏi đó là thầy có ở trong cái hội đồng điều hành hay không mà thôi. Như vậy thì hội đồng điều hành thì gồm có các tổng vụ thì tôi có trong đó. Well, if you talk about the management council with all the committees in it, and then yes, I'm on there. So, as a member of the Management Council for the Congress, what steps did you or any other member of the council take to protect the Phổ Quang Pagoda after it was transferred to them in 2000? Như vậy, thì với tư cách là một thành viên trong hội đồng điều hành, đại diện cho giáo hội, thì từ sau khi mà chùa Phổ Quang đã được hiến cúng cho giáo hội, thì thầy với tư cách là thành viên của giáo hội đó, của hội đồng điều hành đã có những cái bước nào để mà bảo vệ chùa Phổ Quang? Cái bước mà bảo vệ chùa Phổ Quang gần nhất là giáo hội bổ nhiệm tôi về lãnh đạo tinh thần, đại diện toàn quyền để lo vấn đề Phật sự tại Phổ Quang. The step that the Congress took, that the council took is to protect Phổ Quang is to appoint me as the spiritual leader and the president with absolute decision making at Phổ Quang. But that wasn't until 2009, was it? Nhưng mà cái đó đến năm 2009 có phải không? 2009 là tôi chính thức. Còn Yes. trước kia thì tôi không làm thì thỉnh thoảng cũng có về giảng hoặc là thuyết pháp rồi vậy đó. Nhưng không nhớ cái Yes, năm. that's when it's in 2009. But before that, I did come sometime to preach Dharma. What did the Congress do to protect the Phổ Quang Pagoda between 2005 and 2009? Same objections. Như vậy thì giáo hội đã làm gì để mà bảo vệ chùa Phổ Quang từ năm 2005 cho đến năm 2000? I can't see. What number is this? 2009. Đến năm 2009. Theo tôi biết là sau 2004 thì thầy Giác Đẳng có về đó, giáo hội bổ nhiệm thầy Giác Đẳng về đó thời gian. From my knowledge, I know that after 2004, the Congress did appoint Venerable Giác Đẳng, Thích Giác Đẳng, to be the president of that pagoda. It was, sorry, was there more? No. Okay. After, was the Venerable Thích Giác Đẳng the spiritual leader of the pagoda until 2009? Hòa thượng Thích Giác Đẳng có phải là người lãnh đạo tinh thần của chùa cho đến năm 2009 hay không? Khi thầy Giác Đẳng về thì chúng tôi được biết là thầy về thầy trụ trì đó chứ không phải là lãnh đạo tinh thần nữa. When Thích Giác Đẳng was appointed to the pagoda, I knew that he was appointed to be the abbot, not the spiritual leader. I'm sorry, who was assigned to be the abbot? Thầy nói là trụ trì thì ai được về trụ trì ạ? Thầy Giác Đẳng, Thích Giác Đẳng. Thích Giác Đẳng, Thích Giác Đẳng. So was he the abbot until 2009? Như vậy đó là thầy đó trụ trì cho đến năm 2009. Không, có một đoạn là thầy không ở đó thì
thấy về lại giáo hội thì tới cái khoảng trống đó thì 2009 tôi mới về. Còn đây, thôi cô nói đi. No, there's some time. He did not stay there, so he wasn't there. So that's why the Congress appointed me 2009. Well, you can say that. Tức là như thế này, khi thầy Giác Đẳng về để trụ trì, rồi thầy không trụ trì đó, thầy về lại giáo hội, thì cái khoảng trống thời gian đó có một thời gian tôi không biết là nhiêu, nhưng mà khi tôi về 2009. This is a story. The Thích Giác Đẳng, the Venerable, was the abbot there, but then he went back to the Congress. He did not want to be abbot there, so he went back to the Congress, and that time lapse, I don't know for how long. And in 2009, I went here. Khi 2009 tôi về thì tôi nhận cái trách nhiệm là lãnh đạo tinh thần và toàn quyền là lo vấn đề Phật sự ở Phổ Quang. And when in 2009 I was appointed to come here, I was the spiritual leader and the sole authority in deciding activities dominates at Phổ Quang. Thì khi tôi về đó mới biết là cái thời gian mà khoảng trống thầy Giác Đẳng về thì lại có một ông thầy ngoài giáo hội là Thích Giải Phước ở tại đó. And when I went back, I went in 2009. That's when I found out that the time that Giải Phước. there's a time Chánh Lạc was not there. There's another monk resided there, and that monk was not a member of the Congress, and his name is Thích Giải Phước. THICH space GIAI space PHUOC. Sao cô có nói gì Thích Chánh Lạc trong đó nữa? What do you talk about Thích Chánh Lạc in there? No, yeah, you actually said Lạc instead of Giác Đẳng. Thích Giác Đẳng, chứ không phải Thích Chánh Lạc. It's Giác Đẳng, not Chánh Lạc. Sorry. So, are you aware then that there was a period of at least 2 years when the Phổ Quang Pagoda did not have a spiritual leader assigned to it by the Congress? Như vậy, thầy có biết là có một khoảng thời gian khoảng 2 năm là chùa Phổ Quang không có người lãnh đạo tinh thần, mà giáo hội không có cử người lãnh đạo tinh thần về không? Tôi biết, nhưng mà bởi vì là lúc đó giáo hội có giao một cái trách nhiệm cho những vị địa phương. Có những Yes, I knew about that, but at that time the Congress did assign that responsibility to the locals. Nhưng mà rồi địa phương không có trình về giáo hội hết, cho nên giáo hội hoàn toàn không biết cái điều đó. But the locals did not report or notify the Congress about anything, so that's why the Congress did not know. Do đó cho nên khi tôi về thì mới thấy có ông thầy Giải Phước ở đó. That's when I came, I found out that Thích Giải Phước resided there. Were you aware that... Rồi khi tôi hỏi thì ông đã nói ở đấy hơn 8 tháng rồi. No. And when I asked him, he said that he resided there for over 8 months already. Were you aware that the local congregation had made multiple requests to the Congress that they appoint a new spiritual leader? Thầy có biết là cái hội Phật giáo địa phương đó đã gửi rất là nhiều thư xin với giáo hội cử một người lãnh đạo tinh thần về không? Cái đó là cái phần của hội đồng điều hành. Các thầy nhận trực tiếp, cho tôi không biết cái chuyện đó. That's the problem of the management council. Those venerables directly receive those requests. I don't know about it. So would you agree with me that there was a period of time that the management council did not take
adequate steps to provide spiritual leadership to the Phổ Quang Pagoda. Như vậy, thầy có đồng ý với tôi là có một khoảng thời gian giáo hội đã không có cái sự chăm sóc đúng mức và cử cái người lãnh đạo tinh thần về để mà chăm sóc tinh thần cho Phật tử tại chùa Phổ Quang hay không? Tôi không đồng ý. I disagree with that. Không đồng ý vì sao? Vì địa phương không trình về giáo hội. Trong cái khi thầy dắt đẳng về thì mới biết là không có người trên giáo hội mới đưa tôi về. No, I disagree. Because the locals did not report to the Congress, so the Congress that's why the Congress did not know. Only when Venerable Giác Đẳng went back and the Congress sent me, that's when I sent me over, that's when I found out. Tức là nói với giáo hội To tell the Congress. What do you mean you said the Congress didn't know? Just a few minutes ago you said the members of the Management Council did know, but it wasn't sent to all members of the Management Council. Sao thầy lại nói là giáo hội không biết? Là tại vì mới đây đó thì thầy mới nói là cái hội đồng điều hành đó thì những người mà nhận trực tiếp thì biết, nhưng mà không phải là tất cả mọi thành viên đều biết. Thì sao thầy lại nói là giáo hội không biết được? Giáo hội không biết là bởi vì giáo hội trong cái thời gian mà khoảng không có người về đó thì ở địa phương không trình báo cho giáo hội, cho nên giáo hội không biết. Và khi thầy Giác Đẳng về trình thì biết không có người, cho nên mới cuối cùng mới đề cử tôi về 2009. The Congress didn't know because, like I told you that the locals did not report, and the Congress only knew about it when Venerable Thích Chánh Lạc, Giác Đẳng chứ không phải Chánh Lạc. Giác Đẳng, Thích Giác Đẳng went back, and that's when the Congress found out, and the Congress appointed me. Thầy phải ngừng lại sau vài câu cho. From the year 2000 until, in the year 2000 until, let's say, 2008, during the time that the Congress held title to the Phổ Quang Pagoda, who was paying the utility bills, maintenance bills, insurance? Trong cái thời gian từ năm 2000 cho đến năm 2008, khi mà giáo hội có cái chủ quyền của chùa Phổ Quang, thì trong cái thời gian đó đó, ai là cái người trả tiền những cái chi phí điện nước trong chùa Phổ Quang? Vâng, cái đó là Thượng tọa Tổng và Thượng Tổng Thư ký, bây giờ ông là Hòa Thượng Thượng, thì ông biết vấn đề đó rành hơn tôi. Well, that is the problem. Thích viên lý đó. That's the problem of the General Secretary. He will know about that more than I do. He is the Venerable Thích Viên Lý. Oh, I know who he is. Do you have any understanding, though, of who is paying the bills? Thì tôi biết là thầy Hòa Thượng đó là ai, nhưng mà thầy có biết là ai là cái người trả tiền chi phí điện nước này nọ không? Thì thường là cái ngôi tam bảo là tại địa phương trả, nhưng mà thí dụ cái ngôi chùa đã trực thuộc của giáo hội mà địa phương trả không được thì trình vào giáo hội, thì giáo hội sẽ lo cái vấn đề đó. Well, normally it would be the responsibility of the locals, but if the pagoda is a member of the Congress, and if the locals cannot afford to pay those bills, the Congress will take care of those bills. Cũng như tôi nói tiếp, cũng như ngay tôi khi về đây thì từ 2009 tới bây giờ thì tôi lo vấn đề đó, mà nếu tôi lo không đủ thì tôi trình giáo hội thì giáo hội phải tiếp. Just like in my case, I came here in 2009, and so that's my responsibility to pay the bills. And if I can't afford to pay those bills, I would notify the Congress, and the Congress will help.
And since from 2009 to today, is it your understanding that you have paid all of the bills with regard to the Phổ Quang Pagoda? Theo như năm 2009 cho đến bây giờ, thì theo như thầy hiểu đó, là thầy đã trả tất cả những cái chi phí điện nước này nọ đó cho chùa Phổ Quang phải không? Vâng. Yes. All of them. Tất Every cả. single bill. Asked Tất and cả. answered, argumentative. Tất Bởi vì cả. tôi có cử cô Kiến Tâm làm trị sự, khỏi lo cái vấn đề đó hết. Yes. I appointed Kiến Tâm and she took care of that. From the year 2009 to present. Asked and answered. Từ năm 2009 cho đến hiện thời. Okay. Yes. What bank account were those bills paid out of? Thầy có biết là trả những cái chi phí đó đó là rút tiền từ cái chương mục nào trong ngân hàng hay không? Của Phật tử đồ đây cúng dường. That's from the account, the money donated by Buddhists. What Buddhists? And what account? Cái chương mục nào? Là chương mục mà tôi giao cho cô Tâm là coi như trị sự là biết hết tất cả cái việc ở chùa, thầy khỏi lo cái chuyện đó. I assigned her to the task of being. He used a general term because the bank management board. So I will use management board. She as management board, trị sự. Trị sự. Trị sự tiếng Việt mình là tức là coi như cái vị để đại diện cho vị trụ trì và biết hết tất cả, lo tất cả mọi việc thế cho vị trụ trì. Là trị sự là vậy đó. Stand in for the abbots, just like a president of. So just to clarify, he's saying that he had a management board that was assigned to take care of, to step in for the abbots to do that. Như vậy thì để nói rõ thôi, thầy có phải là có một cái ban tri sự thay thế cho trụ trì để mà làm chuyện đó hay không? Không. No. Không phải là ban trị sự. It's Bởi vì not a board. nói cho cô nghe, Let cái me hệ thống explain. trong chùa nó khác hơn là cái ban trị sự ở ngoài. The board in pagoda is different than what. Ban trị sự thầy cũng chả biết. I don't even know how to explain that. Okay. Would it be fair to say that you have no personal knowledge as to how any of those bills were paid? Như vậy thì có thể nào mà nói rằng cá nhân thầy đó thì không biết là những cái điện chi phí đó được trả như thế nào? Thì chẳng hạn như là trả hàng tháng, tiền điện, tiền ga, tiền rác, thì cái thì thầy biết như vậy đó. Nhưng mà cái chi tiết là cô Tâm có ký của với cô Kiến Không lo việc đó. What I know is electricity bills or gas bills or for trash, that kind of, I know those bills. But the details, Kiến Tâm, she took care of those, so she knows. How did you find out, let me just ask one other question. How did you find out that this other monk was residing at the Phổ Quang Pagoda in 2000, when you came to the pagoda? Làm sao mà thầy biết được là có một cái vị tăng khác ở trong chùa khi mà thầy về đến chùa năm 2009, làm sao mà thầy biết được? Thì vị đó không là ở trong giáo hội thì tới là thầy biết liền thôi. He's not a member of the Congress, so when I came, of course I knew right away. You saw him there? Thầy gặp thầy đó ở đó. Tại chùa luôn. Yes. Có Nguyên Bình ở đây nữa mà. Pagoda, Nguyên Bình was present. Nguyen space BINH. Do you need to take a break? Thầy có muốn nghỉ một chút không? Okay. I mean, do you need one or can we keep going? Thầy muốn nghỉ hay là mình có thể tiếp tục? Thôi tiếp tục. Thầy tôi nghĩ là nghỉ hết thì nghỉ còn. Well, everybody needs a break and then, but I can continue.
You said you wanted to break every 40 minutes, so would you like a break? Okay. Sao? Let's just take Dạ, a quick hồi break. nãy thầy nói với cô đó là cứ mỗi 40 phút á, thầy muốn được nghỉ, thì bây giờ thầy có muốn nghỉ không? Thôi nghĩ chút thì Yes, break, short break. Okay, we're going off the record. The time is 11:21. We're going on the record. The time is 11:28 a.m. Okay. We've talked quite a bit about your time at the Phổ Quang Pagoda in 2004. Was the next time that you went to the Phổ Quang Pagoda regarding any responsibilities in 2009? Chúng ta đã nói dành nhiều thời giờ nói về cái chuyện mà thầy đến Phổ Quang năm 2004. Rồi bây giờ đó thì về cái còn cái lần nào nữa, lần nào khác mà thầy đến chùa Phổ Quang trong năm 2009 hay không? Có đến nhưng không có nhớ ngày. I did go but I can't remember. Let me hand you what we marked yesterday as Exhibit 142. Bây giờ tôi sẽ đưa cho thầy vật chứng được ghi là 142. Yes. Have you seen this document before? Thầy có bao giờ nhìn thấy cái biên bản này không? Có chứ. I have. This is a document from prepared by you or your nun in 2009. Is that correct? Đây là cái bản báo cáo mà thầy đã viết hoặc là do đệ tử của thầy viết năm 2009, có đúng không? Thầy viết. I Rồi wrote cô đến this. mấy? I wrote it and she typed it. And why did you draft this or make this report? Tại sao mà thầy viết cái báo cáo này? Bởi vì khi mà tôi về á, tức là giáo hội giao cho tôi trách nhiệm về lo Phật sự chùa Phổ Quang. When I came, the Congress appointed me to take care of the Dharma needs at Phổ Quang. Do vậy cho nên tất cả những cái gì mà tôi về đó tôi biết thì tôi phải trình lại cho giáo hội. That's why when I came and whatever I knew about the situation there, I had to report it to the Congress. Sao nữa? And what else? Sorry, I wasn't sure if there was more coming. Were you when you say the Dharma needs, is that the same as being taking care of the spiritual needs as the spiritual leader? Khi mà thầy nói là Phật sự đó, thì có phải là nói chung là kể cả về lãnh đạo tinh thần, có phải không? Nói Phật sự là nói chung hết tất cả, chẳng hạn như là chùa dột hư hay là cây cối cắt dọn sạch sẽ, tất cả những cái việc gì đó đại khái như là ở ngoài là dọn dẹp hết tất cả đó. The Dharma needs is just like the roof is leaking or take care of the yard and to clean up the place, everything. Và hướng dẫn Phật tử tu học. And guide the Buddhists in the study of Buddhism. How long did you stay at the Phổ Quang Pagoda in 2009? Vào năm 2009 đó, thì thầy ở lại chùa Phổ Quang bao lâu? Thầy về đó, rồi thầy sắp xếp không công việc thì thầy giao cho cô Kiến Không và cô Kiến Tâm, cái người mà điều hành trực tiếp. I went and arranged and I had Kiến Không and Kiến Tâm. I appointed Kiến Không and Kiến Tâm to take care of everything. Bởi vì phần thầy thì còn hai cơ sở bên Cali nữa. Because I have all the pagodas in California. Do đó cho nên tất cả những ngày vị lễ Phật lớn, Phật tu học thì thầy phải về. That's why there's a festival or ceremony or for study.
I had to go back. When you came to the pagoda in 2009, were you aware that there was another group, a local group, claiming ownership of the pagoda? Khi mà thầy về chùa Phổ Quang năm 2009 thì thầy có biết là có một cái nhóm ở tại địa phương Compound. họ cũng nói là họ có chủ quyền chùa hay không? Tôi về đó là phải chỉ làm việc cho giáo hội, và giáo hội nói cơ sở này là của giáo hội toàn quyền, cho nên bổ nhiệm tôi về. I went there because the Congress said that this is the property of the Congress, and the Congress appointed me to come, so that's why I did. Okay, I understand that. And did the Congress send you to say that this was the property of the Congress because another group was claiming ownership of the pagoda? Nhưng mà giáo hội đó có nói là đó là chủ quyền của giáo hội thì gửi thầy về. Nhưng mà có phải là giáo hội có biết là có một cái nhóm khác đó họ cũng nói là họ có chủ quyền trên chùa không? Có phải là vì đó không? Cái đây phần giáo hội thì tôi không biết, nhưng mà tôi chỉ biết là tôi làm theo giáo hội chỉ định tôi về thôi. That's the problem of the Congress. What I did was the Congress appointed me to come. I came. Okay, but when you came to the Phổ Quang Pagoda in 2009, did you have any understanding that a local group was claiming that they owned the Phổ Quang Pagoda? Nhưng mà năm 2009, khi mà thầy về chùa Phổ Quang, thì thầy có biết là có một nhóm Phật tử tại địa phương, họ cũng nói là họ có chủ quyền đối với chùa Phổ Quang. Thầy có biết chuyện đó không? Không, nhưng mà tôi nói thế này. No, but this is... Khi tôi về đó là tôi biết có một nhóm, và cái nhóm đó là mời ông thầy Gia Phước, cái người không phải giáo hội ở đó. Tôi chỉ biết ở đó. When I came, I knew something. There's a group, and that group had invited Thích Giải Phước, and Thích Giải Phước is not among of the Congress. You hand him exhibit the yellow one. Cái này. That's what, 139? I'm showing you exhibit 139. Is that the name of the group that you're talking about? Cái vật chứng 139 đó, xin thầy nhìn. Và đây có phải là tên của cái nhóm mà thầy đang nói tới không? Tôi không biết. I don't know. Do you know what name that group was? Cái name này là chúng tôi về chùa Phổ Quang là chúng tôi thấy có để ở chùa Phổ Quang thành tôi biết thôi. Còn cái group mà cái nhóm nào thì chúng tôi không biết. Nhưng mà chúng tôi biết rằng tao có vậy. This name, I knew this name because when I came to Phổ Quang, I saw this. But about that group and how it named, I don't know. You can translate. Bởi vì cái nhóm mà về đó là coi như không nằm trong giáo hội. The group who went there was not a member of the Congress. Do vậy cho nên tôi mới tìm hiểu mới biết là ông thầy Giải Phước này là cái người ở ngoài mà không, một số vị thỉnh về để ở mà không trình về giáo hội cả, do đó tôi cũng biết là vậy. And that's why I found out. I tried to find out about Thích Giải Phước, and found out that he's not a member of the Congress. And that's what I reported to the Congress. So when the group that you just said that the group that went there was not a member of the Congress, when were they expelled from the Congress? Thầy nói là có một thầy nói là cái nhóm ở đó họ không có phải là thuộc giáo hội. Vào lúc nào thì họ phải đuổi ra khỏi giáo hội. Sao lại đuổi khỏi giáo là sao? Expelled from the Congress. Well, you said they weren't a member of the Congress, correct? Thầy nói họ không phải là thành viên của giáo hội, họ không có, phải không? Đúng. Yes. Had they ever been a member of the Congress? Thì họ có bao giờ là thành viên của giáo hội không? Không. No. So Hoa Vo, Tôi nói ông Giải Chuk Phước. Phan and Tuan Tran had never been members of the Congress?
Như vậy, no, I talk about giải phước. Thầy nghe. Như vậy là ông Hòa Võ, chức Trần, chức Phan và Thuận Trần không có bao giờ là thành viên của giáo Không, hội. cái khác tôi đang nói ông giải phước mà. No, I'm not talking about that. I'm talking about giải phước. Well, they represent that group. Họ là những cái người đại diện cho cái nhóm này. Đại diện cho nhóm giải phước hả? Represent giải phước, the group, giải phước group. How did that, the name on that sheet, Exhibit 139, is it do you believe that is Giải Phước group? Cái tên này nè, thầy có nghĩ đây là cái nhóm của ông Giải Phước không? Bây giờ nếu cái tên này mà cái nhóm giải phước tức là đi ngược lại đường lối của giáo hội rồi. If this name is a Giải Phước group, they go against the policy of the Congress. That name is not Giải Phước group. That name is the name of the group for which Hoa Vo, Trúc Phan, Tuan Tran are all members of the executive board. Cái nhóm này đó không có phải là của thầy Giải Phước. Cái nhóm này đó là cái nhóm mà ông chức Phan, ông Hòa Võ và ông Thuận Trần là thành viên và họ là những cái người ở trong ban đại diện. And who Đạo Tràng has sued in this case. Và Đạo Tràng Pháp Hoa thưa họ trong vụ này. Không, nói bên hư lại làm vòng đó. No, this is going around and around. Bởi vì khi mà tôi về When I came, là cái cơ sở này đã hiến cúng cho giáo hội từ năm 2000. this property is already donated to the Congress in 2000. Và những vị này thì chúng tôi biết trước kia là giáo hội đại diện cho giáo hội ở đó, nhưng mà sau một thời gian sau. And these people, we know that they, at that point, they were the representatives of the Congress. But then, Không liên lạc gì giáo hội một thời they gian rất did dài. not report to the Congress. They did not contact the Congress. Và bằng chứng là ông thầy Giải Phước mà vô đó ở là chính những vị này đã ký tên có cái văn thư mờ đó. The proof is Thích Giải Phước resided there because these people had a letter and had sent a letter to ask him to come. Do vậy cho nên là giáo hội nghĩ rằng cái cơ sở này của giáo hội mà mời một cái vị mà coi như là ngoài giáo hội, coi như là khái đào tạo sau 75 đó, là cộng sản đó. And that's why the Congress thought that this is the property of the Congress. And they had invited a monk who was formed after 1975, who is communist. Did the Congress ever make any attempt to make contact with the local group? Giáo hội có bao giờ tìm cách liên lạc với lại cái nhóm địa phương không? Cái đó là bổn phận địa phương phải trình về cho giáo hội, chứ giáo hội nhiều việc mà tại sao họ phải đi tìm hỏi. That's the local groups, that's the locals' responsibility because the Congress has so many things to do. Why would the Congress have to find out and instead of being reported to? Did the Congress make any attempt to provide spiritual leadership to the Phổ Quang Pagoda during that time? Giáo hội trong cái thời gian đó có bao giờ tìm cách hướng dẫn tinh thần cho cái chùa trong cái thời gian đó hay không? Có tìm cách hướng dẫn, cho nên trước đó có thầy Giác Đắng về. Yes, the Congress did. That's why before that we sent Thích Giác Đẳng. Trước đó là thầy Chánh Lạc. And before that Thích Chánh Lạc. Sau đó là thầy Giác Đắng. And after Thích Giác Đẳng. Và 2009 thì tới chúng tôi. And in 2009 they sent us. Okay, but we've already talked about the fact that from 2007 to 2009, when you got there was no spiritual leadership from the Congress, correct? Nhưng mà hồi nãy đó mình có nói đó là từ năm 2007 cho đến 2009 khi mà thầy về đó thì trong cái khoảng thời gian đó là không có ai hướng dẫn về tinh thần hết. Không có thầy Giác Đắng, sau khi thầy Giác Đắng về thời gian đó không có người trên giáo hội mới đưa tôi chứ. No, Thích Giác Đẳng was
was here. But then Thích Giác Đẳng went back, and so there's nobody, so that's why the Congress sent me. Exactly. There was nobody. Dạ Thích đúng rồi, Giác- tại không có ai hết thì mới cho về. Ủa, sao? Thích Giác Đẳng- What do you mean? Thích Giác Đẳng went back in 2007. You didn't come until 2009, correct? Thầy Thích Assumes facts, not an evidence. Giác Đẳng, Dạ, thầy Thích Giác Đẳng đi về giáo hội năm 2007, đến năm 2009 thầy mới về đây. Như vậy trong cái thời gian 2 năm đó là không có người lãnh đạo tinh thần. Không có, nhưng mà nó vẫn là cơ sở của giáo hội, thì giáo hội vẫn có tìm người, chẳng hạn những ngày lễ ngày đồ thì ở địa phương đó mời thì giáo hội vẫn về. Well, yes, but it's still the property of the Congress. So the locals when we have ceremonies, if they invited monks, we send monks. And if you didn't send monks, then what? Nếu mà mình không gửi, nếu mà giáo hội không có gửi thầy về để làm lễ thì sao? Ủa thì bởi vì giáo hội đã đưa tôi về rồi, tại sao đặt câu hỏi là không đưa là sao? Why did you make that question? Because the Congress sent me. 2 years, more than 2 years after Giác Đẳng left. So there were 2 years where the Congress took no interest in the Phổ Quang Pagoda, correct? Misstates prior testimony, argumentative. Sau khi thầy Đẳng. Giác Đẳng về giáo hội, rồi năm 2007, năm 2009 thì thầy mới về. Thì trong cái thời gian 2 năm đó thì giáo hội không cần biết tới cái sự lãnh đạo tinh thần của chùa Phổ Quang. Nếu không cần biết á, thì đã không đưa tôi về. If the Congress didn't care, well, the Congress didn't send me. For 2 years. 2 năm sau. Argumentative. So, do you believe that the Thích? And I'm sorry, you're going to have to help me with the name. The monk who was there, Guy Thích Giải Phước. Giải Phu. Thích Giải Phu. Do you believe that Thích Giải Phu is communist? Thầy có nghĩ là thầy Thích Giải Phước là cộng sản không? Relevance. Nó như thế này, tức là một số chư tăng mà đào tạo sau năm 75. This is the story. Monks. People became monks after 1975. I don't need a whole story. I just want a yes or no. Is he communist? Tôi không cần nguyên cả cái trình bày No. dài dòng như vậy. Chỉ Tôi có phải giải có thích hay thì không mới thôi. được, chứ còn nếu không thì tôi không thể yes no được. No, I have to explain. I cannot just give you an answer yes or no. Please, by all means. Dạ, thầy giải thích đi. Bởi vì sau 75 á, thì quý vị biết rằng á, có những người thực sự là cộng sản mà vẫn cạo đầu, vẫn mặc áo như chúng tôi vô trong chùa tu. After 75, you must know that there are people, they are communists, but they shave their head, they wore the robe, they go to the pagoda like us. Bằng chứng như chùa Vĩnh Nghiêm, họ đưa vào 100 chư tăng ở ngoài Bắc vô. The proof is Vĩnh Nghiêm Pagoda. They sent 100 monks from the north, Vietnam. Nhưng mà rồi mặc đồ tu mà họ ra ở ngoài họ ăn phở tiết canh đó, rồi máu me chảy đầy miệng hết. They wore the robe, but they went outside and they had rice noodle soup. They ate pork blood, and the blood run around their mouth like this. Hòa thượng Thanh Kiếm, có người mét với Hòa thượng Thanh Kiếm. And somebody told the most venerable Thích Thanh Kiểm, Thanh Kiểm, THANH, space KIEM. Rồi Hòa thượng kêu ông đó lên để rầy. So the venerable called that monk to reprimand him. Thì ông ta mới nói rằng tôi có đi tu đâu, tự cha mẹ tôi biếu cạo đầu mặc áo tu, thành tôi vô đây, tại sao biếu tôi ăn chay? And that monk said, I'm not a monastic. My parents told me to shave my head and wear the robe. So why would you force me
to be a vegetarian. Cuối cùng Hòa thượng Thanh Kim chỉ nói: "Ê, Đạo Phật thôi, ông đi xuống đi." And finally, the Venerable Thích Kim had to say, Namo Amitabha. Left. Oh, that's Amitabha Buddha. A-M-I-T-P-H-A Buddha. I appreciate that story. So, do you believe then, based on that story, which had nothing to do with Thích Yai Phu, do you believe that he is communist? Argumentative, we know it had nothing to do with him. Như vậy tôi cảm ơn là thầy đã kể cái câu chuyện đó. Dù là cái câu chuyện đó nó không phải là liên quan đến thầy Giải Phước, nhưng mà có phải là vì thế mà thầy cho rằng thầy Giải Phước là cộng sản hay không? Cái này cho rằng tôi không kết luận, nhưng mà bởi vì cái trường hợp như vậy giờ quý vị cũng nhìn chung đấy, làm sao có thể phân biệt cái nào trắng, cái nào đen, cái nào không cộng sản và cái nào cộng sản. That's not my conclusion, but I'm telling you that that story, so you cannot know, you cannot say black and white clearly. You cannot say, you cannot know who is communist, who is not. So you don't believe that he's communist? Như vậy thầy không có nghĩ là ông Không nghĩ, thầy nhưng mà đó. để tôi kể tiếp. Rồi I don't think so, but let me continue the story. We don't really have time for the story. Không, tôi muốn kể là cái vụ thầy Gia Phước đó, chứ không phải là cái xa đâu. No, I want to tell the story about Giải Phước. Does it have anything to do with the Phổ Quang Pagoda? Có liên quan đến chùa Phổ Có Quang liên quan. Yes. Please. Yeah, xin mời thầy. Cho nên tôi mới nói thầy Gia Phước là bây giờ tôi có 2 cái chùa bên Nam Cali. So I told Giải Phước I had 2 pagodas in south of California. Thì bây giờ qua đấy ở một thời gian rồi tôi sẽ đưa thầy giới thiệu với giáo hội. And I told him to go there, stay there, and then I will introduce him to the Congress. Và lần giáo hội đã biết thầy và gia nhập với giáo hội rồi. And after the Congress get to know him, and then he becomes a member of the Congress. Thì như vậy giáo hội sẽ cử thầy trụ trì tại chùa Phổ Quang này. The Congress will appoint him to be the abbot of Phổ Quang of this pagoda. Thì thầy khi trụ trì rồi thì tôi trở về cái vị trí cũ ở bên Cali. And after he becomes the abbot here, I will go back to California. Thế nhưng mà ông ta không chịu, ông ta tự động dọn ra đi. But he did not want to do that, and he moved out on his own. Và quý vị nhớ một điều, Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống Nhất ở hải ngoại là những người tị nạn cộng sản ở trong nước. And there's one thing that you must know about our Congress, about the Vietnamese American Unified Buddhist Congress in the United States. We are the refugees from Vietnam. Nhưng cuối cùng bây giờ ông ta không chấp nhận vô trong giáo hội thì nghĩ như thế nào? Quý vị nghĩ như thế nào? And he did not want to join the Congress. So what do you think about that? So is anybody who is not a member of the Congress communist? Như vậy, hãy cái người nào không phải là thành viên của giáo hội là cộng sản hay sao? Vague. Tôi không nói chung, nhưng mà cái người đã trực tiếp đến với giáo hội mà cũng không chịu gia nhập giáo hội thì sao? I'm not talking about in general, but this person who went to the church and did not want to join the Congress. What do you think about that? Well, my question is, if somebody does not want to be a member of the Congress or affiliated with the Congress, does that mean that they are communist? Cái câu hỏi của tôi đó là Vague and compound. nếu mà có bất cứ người nào họ không có muốn gia nhập giáo hội hoặc là không có muốn liên quan tới giáo hội thì họ có phải là thầy coi họ là cộng sản hay không? Không. Tôi chỉ nói đơn cử cái trường hợp Giải Phước thôi. Just this situation, Giải Phước.
So back to my original question before we got off onto this side rail. When you came to the Phổ Quang Pagoda in 2009, did you understand that there was a local group, that group, who claimed ownership of the pagoda? Asked and answered. Bây giờ mình trở lại cái câu hỏi hồi nãy giờ Cô nói. Thì khi mà thầy đến chùa Phổ Quang vào năm 2009, thầy có biết là có một cái nhóm ở địa phương họ nói là họ có chủ quyền đối với chùa Phổ Quang hay không? Không, tôi chỉ biết là 2009 tôi về, tôi biết cơ sở này đã hiến cúng cho giáo hội. Thì chúng tôi chỉ thi hành cái vấn đề đó thôi. Còn ai nói chủ quyền là cái quyền của người đó. No. Tôi không biết. No, when I came, I was appointed, I knew that this property belongs to the Congress. And it was donated to the Congress, so that's all I know. And other people can say whatever they want. I don't know. I understand that. We've already talked about that a few times today. My question to you is a little bit different. Did you have any understanding at any time in 2009 or any other year after the year 2000 that the association or the group listed there that donated the Phổ Quang Pagoda to the Congress Compound assumes facts not in evidence. I haven't even asked my question yet. Yeah, but that group didn't donate the property, so I can object. Well, that group right there that I pointed to sure did. No, it did not. Didn't even exist in 2000. Okay, thank you for your testimony, counsel. And yours. Cái câu hỏi của tôi là như vậy. Vào năm 2009, khi mà thầy về chùa Phổ Quang, thì thầy có biết là có một cái nhóm, thì bây giờ gọi là cái nhóm, hoặc là họ là Hội Phật giáo Việt Nam Thống Nhất tại Utah, là cái nhóm mà đã hiến cúng cái chùa Phổ Quang cho giáo hội đó. Thì thầy có biết rằng that they ever made a claim that the Congress should give the property back to them? Thì họ nói rằng cái năm 2009 đó thầy có nghe, hoặc là sau đó thầy có nghe là cái nhóm này nè, họ nói rằng giáo hội phải trả lại cái chùa cho họ. Tôi không biết nhóm nào hết, nhưng mà khi tôi đến chùa Phổ Quang, tôi biết rằng cái chùa này là Phật tử ở Utah, Phổ Quang hiến cúng cho giáo hội năm 2000. No, tôi chỉ biết lại thôi. No, I don't know. All I know is when I came to Phổ Quang in 2009, I know that this pagoda was donated to the Congress by the Buddhists in Utah. And that's all I know. I understand that. Thank you. Why then did you sue this group? Như vậy thì tại sao thầy thua And I'm nhóm pointing này to Exhibit 139. Calls for a legal trong cái vật conclusion. chứng thứ 139? Bởi vì tôi đến đây là giáo hội chỉ định. I came here after the Congress decision. Nhưng mà khi tôi đến đây rồi tôi được chỉ định thì tôi về đó thì tôi nhập thất. Tôi nhập thất 20 ngày. I went here and then I went into the retreat for 20 days. Thì khi tôi trong tâm nhập thất thì tôi đưa cô Kiến Tâm ở bên này, qua bên này lo Phật sự. And while I was in my retreat, I appointed Kiến Tâm to take care of Dharma needs here. Thì khi cô Kiến Tâm take care thì tôi đang ở trong thất, nhưng mà sau khi tôi ra thất rồi thì cô Kiến Tâm mới kể rằng là đạo. So Kiến Tâm was taken care while I was in my retreat, and after the retreat, Kiến Tâm told me that fellow Buddhists, thì đạo hữu Nhật Minh Đức, Trần Văn Thuận đây, Nhật Minh Đức, Trần Văn Thuận, rồi và Nguyên Bình, Võ Thanh Hòa, and Nguyên Bình, Võ Thanh Hòa. Và bữa đó không biết có đạo hữu phân ra chức tâm nguyện không? And I don't know if that day Phan chức tâm nguyện was there. Và có một số 5-3 người Phật tử gì đó nữa. And a few 3 other Buddhists, 3 or 5. Thì mới đưa cái vấn đề mà làm cổng tâm quan của chùa Phổ Quang. They presented
that they presented that they wanted to build the gate for Phổ Quang. Cho nên cô Tâm mới trả lời rằng là bây giờ thầy của tôi đang nhập thất. And Tâm answered them that my master was in a retreat. Và trước khi tôi nhập thất thì tôi có gặp được tâm nguyện phân chức đây. Before I went on my retreat, I did meet with Tâm nguyện phân chức. Đến đại chùa ở San Jose gặp tôi. He went to the pagoda in San Jose to meet with me. Thì đại hội tâm nguyện này mới nói rằng bây giờ có cái phép xây cổng rồi. Cho nên giờ Tâm nguyện said that they have a permit to build the gate. Bây giờ để thầy tính như thế nào để xây cái cổng? He asked me, what do you think about building the gate? Thì tôi mới nói với đại hội tâm nguyện bây giờ để thầy ra xong đã. I told him that to wait until I finish with the retreat. Rồi cái việc xây cổng và cái vị trí đó nó có hợp như thế nào? Bởi vì tôi có dự định là sau đó sẽ thay đổi lại cái khuôn viên chùa Phổ Quang. I need to see the plan for the gate, because I was thinking about some renovations about the main entrance of Phổ Quang. Thì đạo tâm chức thầy nói như vậy thì thầy ngày sau thầy vô thất thì đạo tâm nguyện mới về bên này. And then after I told him that phân chức, and after I told him that I went into the retreat, and the next day phân chức went back. Thì qua đây thì mới bàn sau đó giờ đầu Nhật Minh Đức với Nguyễn Bình thì thầy không có biết. And I don't know what the discussion was between Nhật Minh Đức and Nguyên Bình. That I don't know. Nhưng mà cuối cùng thì tới nói cô Kiến Tâm là phải xây dựng, tiếp tục làm. And then finally they came and told Kiến Tâm that they had to build it. Thì cái việc đó xảy ra như thế nào thì cô Kiến Tâm qua nắm vững rồi cô mới trình lại cho thầy thôi. And so that's what's going on. So Kiến Tâm just reported that to me. So you sued them because they built a gate? Như vậy thầy thưa họ là tại vì họ cất cái cổng Không, hả? chưa. Calls for legal conclusion. Khi đấy rồi thì cô Kiến Tâm về trình với giáo hội thì qua là đóng cửa không cho vô. No, not yet. But after her report, Kiến Tâm report to the Congress, she came back and they locked her out. Và chính tôi đến đứng ở ngoài rồi cũng không có người mở cửa nữa. And me myself, I was there. Nobody opened the door for me. Do đó cho nên mới trình lại với giáo hội thì cái ngôi chùa đã bây giờ con về bên này con nhập thất rồi ra bây giờ không có chìa khóa vô. And so I report that to the Congress that after the retreat, that pagoda, after the retreat, I went there and I had no key to enter. Thì từ cái điểm đó chúng tôi mới nghĩ rằng cái cơ sở này của giáo hội, tôi trình lại giáo hội thì bây giờ phải tìm một cái vị nào luật sư biết về pháp lý. And that's why this property is a property of the Congress. So we have to find a way. So we talk to a council. Do đó cho nên đó là cô Tâm đây mới tìm luật sư để hỏi. So Kiến Tâm met with a council to. Will you instruct him not to answer anything that's attorney-client privilege? Khi nào những cái chuyện gì bàn riêng giữa thầy với cô Kiến Tâm với luật sư đó thì không có được nói ra. Bởi vì cái chuyện liên hệ cô biết rõ nhất mà không cho tôi nói thì làm sao tôi nói. But she's the one who knows more about it. So if you don't let me talk about it, so what can I talk about? Let's move on a little bit. So, as I understand it, all of this was happening that you just talked about was happening in 2009, 2010. Is that correct? Bây giờ mình trở lại tất cả những cái chuyện mà thầy nói vừa rồi đó là xảy ra vào năm 2009, 2010 có đúng không? Vâng. Yes, that's correct. When was the property, the Phổ Quang Pagoda, transferred to Đạo Tràng? Vào lúc nào thì chùa Phổ Quang được chuyển giao cho Đạo Tràng Pháp Hoa? Thì
vào tháng 10 năm 2010. In October 2010. That's when it was transferred to Đạo Tràng? Cái lúc đó là được chuyển qua cho Đạo Tràng Pháp Hoa đó. Asked and answered. Đúng rồi. That's correct. Okay. Let me have you turn to Exhibit 124 in that binder. Xin thầy lật sang vật chứng 124. Have you seen this document before? Thầy có bao giờ nhìn thấy cái văn bản này không? Có. Yes. Is this the document that transferred title to the pagoda to Đạo Tràng? Có phải cái đó là cái giấy chuyển nhượng chủ quyền của chùa Phổ Quang sang cho Đạo Tràng phải không? Vâng. Yes. And is it dated February 2011? Thì có phải đó là được đóng mộc ký vào tháng 2 năm 2011 hay không? Thì đây thì trong cái giấy này tôi cũng biết như vậy thôi. Yes, it's on this paper and that's what I know. So is that when the ownership of the pagoda was transferred to Đạo Tràng was in February of 2011? Misstates prior testimony. Như vậy thì là cái chủ quyền của chùa Phổ Quang được chuyển sang cho Đạo Tràng Pháp Hoa là vào tháng 2 năm 2011 phải không? Vâng. Yes. Were you present when this document was signed? Khi mà cái giấy này được ký đó, thầy có mặt không? Không, cái chuyện mà họp rồi xong xuôi tất cả đồng ý chuyển qua cho Đạo Tràng rồi thì Hòa thượng chủ tịch ký rồi. No, after the meeting when the president of the management council of the Congress agreed that he signed it. Do you recognize any of the signatures on that document? Thầy có nhận ra bất cứ cái chữ ký nào trên cái tờ giấy đó hay không? Thì trong này thì tôi chỉ nhận được chữ ký của Hòa thượng Hộ Giác. I recognize the signature of the most venerable Hộ Giác, H-O space G-I-A-C. Any other names? Còn tên nào khác hay không? Tên Ngô Bửu Đạt tức là Hòa thượng Hộ Giác. Ngô Bửu Đạt is the secular name of Hộ Giác. NGO. Còn mấy cái tên này tiếng Anh tôi không biết. And space B-U-U space D-A-T. And these names are in English, I don't know. Okay. Were you at the meeting when it was decided to transfer the Phổ Quang Pagoda to Đạo Tràng? Where did that meeting take place? Cái cuộc họp mà quyết định chuyển giao chùa Phổ Quang cho Đạo Tràng đó, cái cuộc họp đó diễn ra ở đâu? Một là ở Houston và một ở Westminster tức là ở bên Nam Cali. One in Houston and one in Westminster, south of California. Were you present at both of those meetings? Thầy có mặt ở hai cuộc họp đó không? Vâng có. Yes. Why was there two meetings? Tại sao có hai cuộc họp? Bởi vì cái cơ sở này là cái cơ sở mà đã được Phật tử ở Utah hiến cúng cho giáo hội. Because this property is a property donated to the Congress by the Buddhists of Utah. Mà bây giờ giáo hội không có cái người mà để coi như là thường xuyên để lo cho chùa Phổ Quang. And the Congress did not have a person who can be more present, who can be present to take care of Phổ Quang, Do vậy cho nên tôi thì cũng bận nhiều Phật sự. And I'm busy with all other dogma needs. Nhưng vì đây là cái cơ sở của giáo hội. But because this is the property of the Congress. Và một cái sự nói của Hòa thượng Chủ tịch Hòa thượng Hộ Giác. And because the venerable Hộ Giác, the president of the council, Ngài nói rằng chỉ có tôi
là dùng cái chữ mà ở ngoài gọi là cái tướng cuối cùng á, mà không đứng ra đảm đang cho cái cơ sở giáo hội thì còn ai nữa? Well, I'm going to use this. He said that I'm the general of the last defense. If I don't take care of it, who will? Và ngay cả hòa thượng ở trong nước, hòa thượng Quảng Độ ở trong nước, Even Quảng Độ, Thích Quảng Độ, Thích Quảng Độ in Vietnam. Ngài cũng nói rằng cái cơ sở này là của Phật tử, ta đã mồ hôi nước mắt, ta phát tâm, ta làm nên cái ngôi Tam Bảo. He said that this pagoda is the sweat and blood of Buddhists, and they donated that. Cho nên hòa thượng nói rằng tôi biết rằng thầy cũng nhiều Phật sự, nhưng mà vì cái cơ sở của giáo hội cho nên thầy hoan hỷ nhận. So they said that we know that you are very busy with all the Dharma needs, but because this is a property of the Congress, so please take the responsibility. Do vậy cho nên I need to cut you off. Our tape is like out. So we need to change the tape. Phải đổi cái băng. We're going off the record. The time is 12:09.